Trang Pháp lập kỷ lục vô tiền khoáng hậu, lại khuyên Emily không có cửa so tài. Bước nhập cuộc khởi sắc, nữ ca sĩ Trang Pháp cho thấy sự nổi trội khi tiến sâu vào vòng trong, tư duy âm nhạc hiện đại, khả năng lãnh đạo dẫn dắt đội là điều nhiều chị đẹp và khán giả nhìn thấy ở Trang Pháp. Tài năng của Trang Pháp có phần tạo nên thành công của những sân khấu công diễn được đồng đội tin tưởng giao phần âm nhạc. Trang Pháp hoàn thành tròn vai thậm chí tạo ra sân khấu vi rùa. Cho đến thời điểm hiện tại, chương trình chị đẹp đã đi đến hồi kết và chỉ còn một tập duy nhất. Sau khi đêm chung kết phát sóng, cái tên Trang Pháp một lần nữa được mọi người nhắc đến trên mạng xã hội là người đảm nhận vai trò đội trưởng trong chung kết. Trang Pháp phải tham gia cả ba tiết mục trình diễn. Dù Trang Pháp phải đối diện với cường độ tập luyện cao và gặp chấn thương liên tục, nhưng trong đêm chung kết một, team Trang Pháp bao gồm Trang Pháp, Thu Phương, Ninh Dương, Nan Ngọc đã xuất hiện trong tiết mục Ai cho tôi nương thiện với giai điệu sôi động bắt tay, làm cả hội trường rần rần. Được biết ở màn đối đầu 3v3, team của Trang Pháp giành chiến thắng trước team Emily. Nói tiếp niềm vui mới đây ekip của Trang Pháp nên tiếng xác nhận về việc cô lập thành tích khủng trong chương trình. Theo đó Trang Pháp là chị đẹp đầu tiên và duy nhất của show sở hữu năm tiết mục biểu diễn nhóm đều lọt top trending YouTube cùng lúc. Cụ thể tiết mục mắt sát đại minh tinh diễm xưa xếp thứ ba top trending. Ngoài ra những tiết mục khác như hoa nở không màu bông hoa đẹp nhất, em sinh đường cong và ai cho tôi nương thiện cũng lần lượt xếp hạng 16, 18, 19 và 25 năm trên bảng xếp hạng top trending thời điểm hiện tại. Trang Pháp là một những tên tuổi thu hút sự quan tâm hàng đầu của công chúng và truyền thông. Nữ nghệ sĩ chứng minh bản thân là một ca sĩ đa năng khi liên tục mang đến nhiều sân khấu mới lạ, đa dạng phong cách. Đặc biệt Trang Pháp còn khiến mọi người trong đội tự hào khi biết sáng tạo thêm những đoạn lời bát tai nhằm mang lại màu sắc khác lạ cho bản phối cũ.